giờ mình đến công đoạn chiên gà. Mình chuẩn bị một cái chảo nhỏ, bếp cho nó nóng. Sau đó mình sẽ chế dầu ăn. Mình sẽ sử dụng dầu ăn là để chiên gà. Mình thử lên dầu nóng chưa? Có dầu nóng thì mình thấy cái đũa mình nó sẽ sủi bọt. Thực hiện món gà chiên. Sau khi đã ướp khoảng 10 phút thì mình bắt đầu thực hiện. Các bạn có thể nhìn thấy cái đũa của mình nó đang sôi ha, dầu được tương đương là nó đang nóng lên. Rồi lần lượt mình sẽ cho các miếng gà vào trong chảo. Gà đã ướp mình vào trong chảo. Gà mình đã ướp vào trong chảo, cả tỏi luôn, với tỏi chiên. Giờ mình thấy khói nó bốc lên ha, rồi rất là thơm. Bây giờ mình sẽ lần lượt chở các miếng gà. Rồi chín rồi, bốc lên rất là thơm, các bạn có thể nhìn thấy ha. Lần lượt mình sẽ chở các miếng gà. Lưu ý mình sẽ để lửa vừa phải, đừng to quá, nó sẽ không chín thịt gà mà còn bị cháy nữa nha. Rất là thơm. Các bạn có thể ngửi thấy mùi thơm. Rất là thơm và rất là ngon. Bây giờ mình tiếp tục chiên cho đến khi mặt bên kia của thịt gà chín ha. Bây giờ mình sẽ sơ thử coi món gà của mình đã chín chưa nha. Một chút. Miếng này gần sắp chín rồi, nhưng cái da nó chưa được giòn. Mình sẽ chiên cái da. Các bạn nào mà sợ mập thì mình có thể bỏ phần gà được. Rất là thơm, rất là ngon. Lưu ý mình chiên vừa phải để tránh thịt gà bị khô